một trong những lý do giúp cá sấu sống sót suốt hàng triệu năm trong những vùng đầm lầy khắc nghiệt lại bắt đầu từ một hành vi rất lạ. Nó không rượt đuổi con mồi, nó nằm yên và chờ. Trong thế giới sinh tồn, tốc độ thường là lợi thế của kẻ săn mồi, kẻ nào rượt nhanh hơn, kẻ đó sống sót. Nhưng với cá sấu, sự thật gần như ngược lại. Nó có thể bùng nổ tốc độ trong vài mét ngắn ngủi, đủ nhanh để quật ngã con mồi ngay mép nước. Nhưng phần lớn thời gian, nó chỉ nằm im dưới lớp bùn, không rượt đuổi, không truy sát, chỉ chờ đợi. Vì sao một kẻ được sinh ra để tăng tốc lại chọn đứng yên? Và cái giá của chiến lược phục kích đó, liệu có thật sự rẻ như chúng ta nghĩ? Hay đằng sau sự bất động ấy là một bài toán sinh tồn tàn nhẫn hơn nhiều? Trong sinh thái học săn mồi, có hai chiến lược đối lập. Một là truy đuổi chủ động, tiêu hao năng lượng để ép con mồi kiệt sức. Hai là phục kích bị động, giảm chuyển động, chờ thời điểm xác suất cao nhất. Cá sấu thuộc nhóm thứ hai, nhưng gọi nó là bị động, là một cách hiểu sai bản chất. Bởi vì phục kích không phải là không hành động, mà là dồn toàn bộ hành động vào một khoảnh khắc duy nhất. Cá sấu không phải động vật máu nóng. Chúng là loài biến nhiệt, nhiệt độ cơ thể phụ thuộc môi trường. Điều này tạo ra một giới hạn sinh lý quan trọng. Chúng không thể duy trì vận động cường độ cao trong thời gian dài. Cơ bắp cá sấu thiên về sợi cơ co giật nhanh, bùng nổ lực tức thời, nhưng lại thiếu sợi cơ bền bỉ để truy đuổi đường dài. Nói cách khác, chúng sinh ra để tấn công trong 3 giây, không phải để rượt đuổi 3 phút. Mỗi cú tăng tốc dưới nước tiêu tốn năng lượng khổng lồ, lực cản của nước cao gấp nhiều lần không khí. Một cú quẫy đuôi mạnh để lao đi có thể đốt năng lượng tương đương hàng chục phút nằm yên. Nếu truy đuổi thất bại, cá sấu không chỉ mất con mồi, chúng mất luôn dự trữ năng lượng sống còn. Trong môi trường mà bữa ăn có thể cách nhau hàng tuần, một quyết định sai có thể trả giá bằng sinh mạng. Áp lực cắn của cá sấu thuộc hàng mạnh nhất giới động vật, tất cả diễn ra trong vài phần giây. Hình thái cá sấu không tối ưu cho rượt đuổi. Không có màn rượt đuổi kéo dài, chỉ có một lần ra đòn, hoặc thất bại hoàn toàn. Thân hình nặng, thấp, bẻ rộng, chân ngắn, lực bộc phát tốt, nhưng không bền. Ngược lại, mọi chi tiết giải phẫu lại tối ưu cho ẩn mình. Mắt và lỗ mũi nằm trên đỉnh đầu, cho phép toàn thân chìm dưới nước, vẫn quan sát và thở. Da sẫm màu, hòa vào nước đục, cơ thể gần như biến mất khỏi tầm nhìn con mồi. Phục kích của cá sấu không phải trạng thái thụ động, đó là trạng thái tối ưu hóa chuyển động về không. Chúng điều chỉnh độ nổi bằng phổi, điều chỉnh vị trí bằng những cú quẫy cực nhỏ của đuôi. Hệ thống cảm biến áp suất trên da cho phép chúng phát hiện rung động nhỏ nhất từ con mồi tiến lại. Tức là, ngay cả khi bất động, cá sấu vẫn đang theo dõi thế giới xung quanh theo thời gian thực. Truy đuổi là chiến lược xác suất thấp, con mồi thường nhanh hơn, bền hơn, linh hoạt hơn. Phục kích thì ngược lại, cá sấu chọn vị trí, điểm uống nước, lối băng sông, bờ dốc trơn. Chúng không săn con mồi, chúng săn khoảnh khắc con mồi sơ hở nhất. Khi con mồi bước vào vùng bán kính ngắn, cú nổ lực diễn ra. Đuôi quẫy mạnh tạo lực đẩy, hàm bật mở rồi khóa lại trong tích tắc. Tuy nhiên, nói cá sấu không bao giờ đuổi là sai. Ngoại lệ rõ nhất xảy ra khi con mồi đang bơi qua sông. Trong môi trường nước sâu, cá sấu có lợi thế hơn trên cạn. Chúng có thể bơi tăng tốc ngắn để áp sát, đặc biệt khi dòng nước hỗ trợ lực đẩy. Ở đây, truy đuổi không còn là rượt dài, mà là truy kích trong không gian hẹp. Một số khu vực ghi nhận hành vi phối hợp, nhiều cá thể phục sẵn ở các điểm vượt sông. Chúng không cần giao tiếp phức tạp, chỉ cần cùng chọn một nút thắt sinh tồn. Khi đàn linh dương hoặc trâu rừng băng qua sông, xác suất săn thành công tăng đột biến. Phục kích lúc này không còn là chiến lược cá nhân mà trở thành chiến lược hệ thống. Nước đục là lợi thế chiến thuật, tầm nhìn con mồi giảm mạnh, trong khi cá sấu dùng cảm biến áp lực. Chúng thường khuấy bùn nhẹ rồi bất động, một màn ngụy trang chủ động. Con mồi không nhìn thấy kẻ săn mồi, nhưng kẻ săn mồi lại cảm nhận rõ từng chuyển động. Truy đuổi thất bại chỉ là mất năng lượng, cá sấu có thể nhịn đói thêm vài ngày. Nhưng có một rủi ro khác, nguy hiểm hơn nhiều. Khi lao lên khỏi mặt nước, nó không chỉ đối mặt với con mồi mà còn đối mặt với phản kháng của chúng. Một cú húc từ trâu rừng đủ lực bẻ gãy xương hàm, một cú đá từ ngựa văn có thể làm vỡ hộp sọ. Và với một kẻ săn mồi đỉnh chuỗi, chấn thương không đơn giản là đau đớn, nó là bản án chậm, không săn được, không ăn được, và rồi
không sống được. Phục kích, vì thế không chỉ để tiết kiệm năng lượng, mà còn để tránh một cuộc đối đầu có thể kết thúc cả sự sống. Cá sấu có thể nhịn ăn hàng tháng, không phải vì chúng không cần thức ăn, mà vì cơ thể chúng được thiết kế để tiêu hao cực ít năng lượng. Là động vật biến nhiệt, chúng không phải đốt năng lượng mỗi ngày để giữ ấm cơ thể, khi không săn gần như không tiêu hao. Điều đó thay đổi hoàn toàn chiến lược sinh tồn. Chúng không cần săn thường xuyên, không cần rượt đuổi liên tục, chúng chỉ cần chờ và săn đúng thời điểm. Một bữa ăn lớn thành công có thể nuôi sống chúng suốt nhiều tuần, thậm chí nhiều tháng. Lâu hơn rất nhiều so với cái giá của hàng chục lần truy đuổi thất bại. Trong bài toán sinh tồn của cá sấu, số lần săn không quan trọng, hiệu quả của mỗi lần săn mới là tất cả. Qua hàng triệu năm, không phải mọi cá thể cá sấu đều sống sót như nhau. Những kẻ truy đuổi quá nhiều, tiêu hao nhiều năng lượng hơn mức chúng thu lại. Những kẻ lao lên đối đầu trực diện, dễ chấn thương hơn mức chúng chịu đựng được. Và theo thời gian, những chiến lược kém hiệu quả ấy biến mất cùng chính chủ thể của nó. Ngược lại, những cá thể kiên nhẫn hơn, chọn đúng điểm phục kích, tấn công xác suất thành công cao nhất, lại sống sót lâu hơn, sinh sản nhiều hơn và truyền lại chiến lược đó qua thế hệ sau. Tiến hóa, vì thế, không chọn kẻ nhanh nhất, nó chọn kẻ hiệu quả nhất trên mỗi đơn vị năng lượng bỏ ra, và cá sấu ngày nay chính là sản phẩm gần như tối ưu của bài toán sinh tồn đó. Vậy quay lại câu hỏi ban đầu, chờ đợi có thật sự ít tốn năng lượng hơn truy đuổi? Câu trả lời là không chỉ ít hơn, mà là chiến lược tối ưu sinh tồn toàn diện. Ít hao năng lượng, giảm rủi ro chấn thương, tăng xác suất thành công, phù hợp sinh lý biến nhiệt, phù hợp hình thái cơ thể. Kiên nhẫn trong trường hợp này không phải đức tính, mà là vũ khí tiến hóa. Trong tự nhiên, không phải kẻ hành động nhiều nhất sẽ sống sót, mà là kẻ hành động đúng thời điểm nhất. Cá sấu không săn bằng tốc độ, chúng săn bằng xác suất, không truy đuổi, không phô trương sức mạnh, chỉ nằm yên và để sai lầm của con mồi tự tìm đến mình. Trong tự nhiên, có những kẻ săn mồi khác cũng chọn cách đứng yên thay vì rượt đuổi. Như hổ, nó có thể tăng tốc trong vài giây ngắn ngủi, nhưng phần lớn thời gian nó nằm im trong thảm cỏ, chờ con mồi bước đủ gần. Hay cá mập trắng lớn, nó không bơi điên cuồng giữa đại dương để săn hải cẩu, nó lặng lẽ di chuyển từ dưới sâu và chỉ tung cú lao lên khi khoảng cách đã được tính toán. Thậm chí những loài nhỏ hơn, như bọ ngựa, chúng không rượt đuổi côn trùng bay, chúng bất động cho đến khi thời điểm chín muồi. Có lẽ trong tự nhiên, sức mạnh không thuộc về kẻ hành động nhiều nhất, mà thuộc về kẻ hành động đúng lúc.